Thì mình xin được giúp bạn làm một chiếc máy review sản phẩm như này nhá. Đấy, anh em để ở đây quay cực ngầu luôn, đỡ phải cầm điện thoại chạy vòng quanh, nhìn được toàn bộ tất cả sản phẩm ta 360 độ. Đây, nhìn khá là ngầu nhá. Thì mình chơi cái mono cổ kính như này. Đây, ở trong nhìn khá là hay. Mình sử dụng các bánh xe bật lửa này để làm cái lăn lăn cho nó, để làm cái trượt cho nó trượt lên, cho nó đỡ ma sát nhiều với cái phần ở dưới đây này. Sử dụng cái mạch điều chỉnh điện áp từ ksc.vn nhé, link ở dưới mô tả video nhá. Mình để link dưới đấy rồi. Đấy, có chiết áp điều chỉnh tốc độ luôn. Thì mình hay sử dụng cái nguồn 5V 2A để chạy cái này. 5V 1A nó chạy được bởi vì cái motor 3V này này. Cái động cơ TT này nó ăn dòng không cao nên là sử dụng cái nguồn 1A nó vẫn chạy được nhé. Còn bây giờ thì mình xin hướng dẫn các bạn làm nhé. Thì anh em chuẩn bị cho mình một chiếc động cơ giảm tốc màu vàng, động cơ giảm tốc TT ấy. Mình thấy nó ghi là động cơ giảm tốc TT, sử dụng motor 3V như thế này. Hai cái đầu hai bên của nó này, ở trước nó bằng nhau ấy. Đây mình cắt ngắn một đầu rồi, còn một đầu cái này thôi. Để định cắt hết nhưng hóa ra đây là cái sắt này. Tiếp theo là một chiếc đĩa này, encoder cho cái động cơ giảm tốc TT này, dành riêng cho nó luôn. TT cái đọc TT cho dùng tiếng Anh này. Encoder giải mã thì phải, cái đĩa giải mã. Mà thôi thì cứ biết là nó vừa cái này thôi. Đấy. Như 1.500 cái đĩa encoder này. Đấy, rất chắc chắn luôn. Thì có cái đĩa này thì mình mới tận dụng cái động cơ này để làm ra cái máy kia. Tiếp theo là một chiếc mạch điều chỉnh áp sử dụng ICLM317. Mình hướng dẫn các bạn làm ở video trước rồi. Các anh em là muốn làm thì truy cập dưới phần mô tả video nhá. Đây, ICLM317 đây. Mình đã hướng dẫn rồi. Mình tận dụng lại thôi. Không muốn quay video làm gì cho nó dài dòng nhá. Chiếc công tắc này. Công tắc này là công tắc bật luôn nhá. Giữ trạng thái. Bấm một phát thì nó sẽ giữ ở mức bật này. Một phát thì nó sẽ tắt hẳn chứ không phải cứ ấn là chạy nhả ra là tắt đâu. Đây tạch nhá. Và một chiếc dây DC 5.5mm này thì mình sẽ cấp nguồn rời cho nó. Nhưng mình không dùng pin nữa. Sạc mấy cái loại sạc thì dùng hơi mệt. Này thì chúng ta chỉ dùng mấy giây để review sản phẩm thôi. Mình chủ yếu dùng ít thôi chứ anh em nào mà quay suốt ngày suốt đêm thì không nên dùng pin nhé, dùng nguồn cho nó hiệu quả. Thì các bạn cần chuẩn bị cho mình những chiếc bật lửa hỏng cũ như này để chúng ta sẽ lấy cái phần bánh xe của nó. Chiếc fomex. Ở đây mình sử dụng các loại 5mm này, tờ A4 này, tờ A4 thôi. Đây một chiếc bìa thùng mì tôm này, thùng mì ba miền này, vừa mua xong cắt luôn. Và những chiếc giấy xốp như này. Đây, giấy xốp này. Cái loại này cũng vào cái loại dày rồi. Đấy, màu khá là đẹp. Tí mình sẽ dán vào để trang trí. Nhìn quay đấy nhìn sẽ đẹp hơn. Cái sơn mà nhìn nó bóng lộn ra nhìn kiểu gì ạ. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm nhé.
Take a moment right here, feeling like it's out gear, driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere I swear, like an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running. Told my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Các bạn sẽ lấy cái tấm 2 ly như này nhé. Các bạn để vào đây. Đấy, kẹp vào đây này. Sau đó dí bật lửa này xuống. Dí bánh sẽ bật lửa này xuống. Bằng cái đấy. Sau đó chúng ta bấm cái nến vào đây. Bởi vì motor này khá là yếu nên cho nó chạy luôn chịt ma sát trên nền kia thì nó sẽ không chạy được nhé. Đấy. Để tấm kia này, phải cắm ốp chặt vào này, và dí bật lửa xuống. Đấy, để khi có cái vật nặng lên thì nó sẽ quay bánh xe này rất trơn tru. Bạn để chéo ra như này nhé, đừng đánh ngang không quay được đâu. Các bạn làm tương tự 3 cái ở 3 chỗ nha là được. Mình gắn 4 cái bánh răng bật lửa cơ nhá. Đấy. Thì cái đĩa cái cuối mất tiền này, cái đĩa này mình có thể đẩy lên này này. Có mạnh là nó có thể đẩy trên cái tấm này cao cao một chút, thì các em là làm xít mà chịt cái này có thể kéo cao cao lên nhá. Mình vẫn định cho nó chịt cái này để cho quay cho cao cao lên, nhưng mà cho nó chịt hạ xuống nhưng mà không được xít quá, bởi vì động cơ này vẫn hơi yếu nên là không thể tải được. Bây giờ thì mình sẽ cấp cho nó cái nguồn DC 5V 2A nhé. Thì với cái chiều nó mặc định có thể quay chiều bất kỳ. Anh em muốn nó quay chiều nào thì đổi chiều lại được. Đây chỉ tốc độ đây này. Đó. Thì này thì chúng ta sẽ quay ở cái mức rất là chậm như này thôi. Cái này còn vẫn là hơi nhanh đấy anh em ạ. Thì lúc nào anh em edit video thì sẽ quay chậm nhé. Quay chậm nó giảm ra một tí nữa, nhìn cái sản phẩm nó dễ hơn. Còn như này thì nó hơi nhanh này. Cái mạch điều tốc của mình như này là thấp nhất rồi. Thì lúc nó kêu nó hơi cái tiếng xít á. Thôi thì cái này lúc quay thì chúng ta phải khử hết âm thanh nhé, hay ghép nhạc thôi. Đấy, nó sẽ cách làm bao nhiêu. Mình vừa định cho nó chịt hẳn động cơ nhưng mà không được. Động cơ này khá là yếu. Rồi, bây thử làm cái đoạn nào chuyên nghiệp tí nhá. Vậy là mình đã hướng dẫn các bạn làm xong một chiếc bàn xoay trang trí, bàn xoay review sản phẩm rất là đẹp như này nhé. Đấy, nhìn khá là đẹp luôn, bắt mắt. Thì với cái động cơ này nó hơi yếu, anh em có thể thay cái động cơ khác mà nó khỏe hơn là được. Nối với mình như này rồi, khi quay thì anh em nhớ khử tiếng gửi âm thanh đi và ghép nhạc vào là được nhé. Rồi, chúc bạn thành công. Nếu các bạn thấy video hay và bổ ích thì đừng quên ấn nút like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình và nhận thông báo từ các video mới nhất. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.